Những tín hiệu kỳ lạ. Xin chào quý vị đang theo dõi kênh Hồ sơ bi kịch. Ngày 10 tháng 9 năm 2020, tại một ga tàu cao tốc, Vu Mông Lung xuất hiện trước ống kính trong một trạng thái rất khác thường. Anh kéo theo hành lý sau một buổi livestream nào đó. Nhưng dáng vẻ của anh khi ấy không giống một nghệ sĩ vừa kết thúc công việc. Ánh mắt anh thất thần. Cơ thể anh lảo đảo. Chân phải của anh dường như không thể nhấc lên bình thường. Mỗi bước đi đều nặng nề, chậm chạp, như thể anh đang cố giữ cho mình không ngã xuống ngay giữa nơi đông người. Vào thời điểm đó, nhiều người chỉ nghĩ anh quá mệt. Một nghệ sĩ làm việc liên tục, thiếu ngủ, kiệt sức, đó là điều không hiếm trong giới giải trí. Nhưng sau biến cố xảy ra với Vu Mông Lung, đoạn video ấy bị đào lại. Và lần này, cộng đồng mạng không còn nhìn nó như một khoảnh khắc bình thường nữa. Họ bắt đầu chú ý đến đôi tay của anh. Trong lúc đứng ở ga tàu, các ngón tay của Vu Mông Lung liên tục gõ theo một nhịp điệu kỳ lạ. Không phải cử động vô thức thông thường, không phải hành động giết thời gian, mà giống như một chuỗi tín hiệu. Một số người hâm mộ nghi ngờ đó có thể là mã Morse, một lời cầu cứu, một thông điệp được gửi đi trong im lặng, một nỗ lực cuối cùng để nói điều gì đó khi miệng không thể nói ra. Buổi livestream bị xóa và những giọt nước mắt đầy ám ảnh. Sau khi đoạn video tại ga tàu cao tốc lan truyền trở lại, Internet bắt đầu đào sâu hơn vào những lần xuất hiện cũ của Vu Mông Lung. Và rồi họ tìm thấy một buổi livestream từng được phát sóng trong một tuần lễ thời trang vào năm 2022. Theo nhiều bài đăng được chia sẻ lại trên mạng xã hội, buổi livestream này sau đó đã bị xóa. Nhưng những đoạn cắt ngắn vẫn tiếp tục tồn tại trên Internet. Ban đầu, không ai nghĩ đoạn phát sóng đó có gì đặc biệt. Nó chỉ giống một chương trình quảng bá thời trang thông thường. Người dẫn chương trình liên tục tạo không khí vui vẻ. Vu Mông Lung xuất hiện với vẻ ngoài quen thuộc, bình tĩnh, ít nói, gương mặt gần như không biểu lộ quá nhiều cảm xúc. Nhưng càng theo dõi, cộng đồng mạng càng nhận ra bầu không khí của buổi livestream có gì đó rất lạ. Khi được yêu cầu chia sẻ về trang phục đang mặc, Vu Mông Lung bất ngờ nói rằng anh chỉ có thể giới thiệu phần áo phía trên, còn phần bên dưới thì không tiện chia sẻ. Câu nói đó lúc đầu không gây chú ý. Nhiều người nghĩ đó chỉ là một câu đùa. Nhưng sau biến cố, Internet bắt đầu nhìn lại theo một hướng hoàn toàn khác. Trên mạng lan truyền tin đồn rằng lúc đó anh ấy bị nhốt trong lồng và không thể đứng dậy. Không có bằng chứng xác thực cho giả thuyết này. Nhưng điều khiến cuộc tranh cãi bùng nổ lại nằm ở phản ứng của người dẫn chương trình. Trong nhiều khoảnh khắc của buổi livestream, người dẫn liên tục nghẹn giọng. Cô biết rõ tình cảnh của Vu Mông Lung nên đã nhiều lần nghẹn ngào và lén lau nước mắt trong lúc phỏng vấn. Khán giả lúc đó không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng khi đoạn video bị đào lại sau bi kịch, hàng triệu người bắt đầu tự đặt cùng một câu hỏi. Liệu người dẫn chương trình đã biết điều gì đó? Hay cô chỉ đơn giản xúc động vì áp lực công việc? Không ai có câu trả lời chắc chắn. Người bạn 15 năm và những mối quan hệ gây tranh cãi. Trong suốt gần 15 năm, Vu Mông Lung được cho là đã xem Châu Dịch Chiết như một người bạn thân thiết và đáng tin cậy. Hai người xuất hiện bên cạnh nhau trong nhiều giai đoạn quan trọng, từ công việc cho tới cuộc sống cá nhân. Ít nhất, đó là hình ảnh mà công chúng từng nhìn thấy. Nhưng sau biến cố xảy ra với Vu Mông Lung, hàng loạt bài đăng trên Internet bắt đầu đưa ra một góc nhìn hoàn toàn khác. Một số bài viết còn nhắc đến cụm từ đồng hồ liên tục. Một cách nói ám chỉ rằng mọi hoạt động của anh đều nằm dưới sự giám sát của những người xung quanh. Không ai biết cụm từ đó xuất hiện từ đâu. Không có tài liệu chính thức nào xác nhận. Nhưng chỉ trong thời gian ngắn, nó đã lan rộng khắp các diễn đàn. Và giữa những cuộc tranh cãi đó, cái tên Châu Dịch Chiết xuất hiện với tần suất ngày càng dày đặc. Nhiều cư dân mạng cho rằng Châu từng phối hợp cùng những nhân vật khác như Đỗ Cường và Ngô Diệu Đào để theo sát mọi hoạt động của Vu Mông Lung. Một số bài đăng thậm chí còn khẳng định rằng anh gần như không có khả năng thoát khỏi vòng kiểm soát ấy. Tuy nhiên, cho đến hiện tại, tất cả vẫn chỉ dừng lại ở mức suy đoán trên Internet. Không có bất kỳ xác nhận chính thức nào từ cơ quan chức năng hay những người liên quan. Nhưng điều khiến cộng đồng mạng tiếp tục chú ý là những thông tin liên quan đến các công ty mà Châu Dịch Chiết tham gia thành lập. Trong số đó có công ty truyền thông cam Tianjin Guking và Mozil Entertainment. Một số bài viết cho rằng các công ty này có liên hệ hoạt động với những hệ thống giải trí lớn hơn như Thiên Ngu Media. Dù vậy, những thông tin này cũng chưa từng được xác minh chính thức. Phòng thoát hiểm ở Hàng Châu và câu hỏi đáng sợ của Internet. Năm 2019, trong một buổi livestream cũ, Vu Mông Lung từng nhắc tới một địa điểm ở Hàng Châu mà anh thường xuyên được mời tới. Đó là một phòng thoát hiểm do Châu Dịch Chiết sở hữu. Vào thời điểm ấy, gần như không ai chú ý tới câu nói này.
Bởi phòng thoát hiểm vốn chỉ là một loại hình giải trí phổ biến. Người tham gia sẽ bị khóa trong một căn phòng, sau đó giải mật mã để tìm đường ra ngoài. Một trò chơi không có gì đặc biệt, ít nhất là trước khi bi kịch xảy ra. Sau biến cố của Vu Mông Lung, đoạn livestream cũ bất ngờ bị đào lại. Và chỉ trong thời gian ngắn, Internet bắt đầu nổ ra những cuộc tranh cãi dữ dội. Một số người cho rằng đó đơn giản chỉ là địa điểm vui chơi bình thường giữa bạn bè. Không có gì đáng ngờ, không có bí mật nào phía sau. Nhưng một nhóm khác lại nhìn mọi thứ theo hướng hoàn toàn khác. Họ bắt đầu đặt ra một câu hỏi đáng sợ. Liệu nơi đó thật sự chỉ là trò chơi? Hay Vu Mông Lung đã phải trải qua những áp lực mà bên ngoài không ai biết tới? Không ai có câu trả lời. Không có bằng chứng trực tiếp. Nhưng càng nhiều người bàn luận, bầu không khí quanh câu chuyện càng trở nên u ám. Những đoạn video cũ tiếp tục bị cắt ghép và lan truyền. Những biểu cảm mệt mỏi của Vu Mông Lung bị phân tích từng khung hình. Có người nói anh luôn mang cảm giác sợ hãi mỗi khi nhắc tới những người xung quanh. Có người cho rằng đó chỉ là sự diễn giải quá mức của Internet. Nhưng rồi một điều khác tiếp tục khiến cộng đồng mạng chú ý. Trong nhiều lần xuất hiện công khai giai đoạn sau đó, Vu Mông Lung thường xuyên để lộ trạng thái kiệt sức. Anh ít nói hơn trước. Ánh mắt thiếu tập trung. Nhiều khoảnh khắc giống như đang cố giữ bình tĩnh trước ống kính. Điều khiến mọi thứ trở nên khó hiểu hơn là dù những tranh cãi ngày càng lan rộng, gần như không có ai đứng ra giải thích rõ ràng. Tất cả chỉ là những đoạn video cũ, những bài đăng ẩn danh và hàng triệu suy đoán nối tiếp nhau. Internet khi ấy bắt đầu xuất hiện một cảm giác rất kỳ lạ. Giống như mọi người đang cố ghép lại một câu chuyện đã bị xé vụn từ rất lâu. Và rồi đến năm 2024, một bộ phim ra mắt đã khiến toàn bộ câu chuyện tiếp tục rẽ sang hướng đáng sợ hơn. Bộ phim mang tên Ô Giấy Dầu. Bộ phim Ô Giấy Dầu. Khi bộ phim Ô Giấy Dầu được phát hành vào năm 2024, gần như không ai nghĩ dự án này rồi cũng sẽ bị kéo vào những tranh cãi liên quan đến Vu Mông Lung. Trong dự án đó, Châu Dịch Chiết giữ vai trò nhà sản xuất âm nhạc. Ban đầu, mọi thứ chỉ là những cuộc thảo luận bình thường xoay quanh bộ phim. Nhưng không lâu sau, Internet bắt đầu xuất hiện hàng loạt bài đăng ẩn danh. Một số tài khoản cho rằng phía sau quá trình thực hiện bộ phim tồn tại những vấn đề chưa từng được công khai. Có người nói Vu Mông Lung đã phải chịu áp lực lớn trong thời gian ghi hình. Có người cho rằng anh liên tục rơi vào trạng thái căng thẳng và mệt mỏi. Tuy nhiên, cho đến hiện tại, những thông tin này vẫn không có bằng chứng xác thực. Mỗi ngày, Internet lại xuất hiện thêm một giả thuyết mới. Những diễn đàn bắt đầu tổng hợp lại toàn bộ timeline liên quan đến Vu Mông Lung. Theo nhiều bài đăng lan truyền sau biến cố, camera hành trình được cho là đã ghi lại hình ảnh chiếc xe của Châu Dịch Chiết xuất hiện tại nhiều địa điểm đáng ngờ trong đêm xảy ra vụ việc. Thông tin này nhanh chóng khiến mạng xã hội bùng nổ. Một số người tin rằng Vu Mông Lung đã bị kéo đi và hành hung trước khi bi kịch xảy ra. Khi cá voi gục xuống, dòng chữ khiến Internet lạnh người. Sau cái chết của Vu Mông Lung, Internet gần như rơi vào trạng thái hỗn loạn. Và rồi giữa thời điểm căng thẳng nhất, Châu Dịch Chiết đăng một dòng trạng thái trên Weibo. Chỉ một câu ngắn ngủi. Khi cá voi gục xuống, vạn vật bắt đầu sinh sôi. Cụm từ cá voi gục xuống vốn là một khái niệm có thật trong tự nhiên. Khi một con cá voi chết đi giữa đại dương, cơ thể của nó chìm xuống đáy biển. Từ đó, hàng trăm sinh vật khác bắt đầu sinh sôi bằng chính phần xác còn lại. Một hình ảnh vừa đẹp, vừa lạnh lẽo. Và cũng chính vì điều đó, bài đăng của Châu Dịch Chiết khiến Internet bùng nổ dữ dội. Không ai biết Châu Dịch Chiết thật sự muốn ám chỉ điều gì. Anh không giải thích thêm. Bài đăng vẫn nằm đó giữa hàng triệu bình luận tranh cãi. Nhưng cuối cùng, không ai hiểu được nó cho đến khi mọi chuyện đã quá muộn. Nếu quý vị muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ bi kịch, những câu chuyện có thật và những góc khuất ít người biết phía sau thế giới giải trí, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch và để lại bình luận suy nghĩ của mình dưới video này. Hồ sơ bi kịch xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những hồ sơ tiếp theo.